Miền Trung đang bước vào mùa mưa bão và những hộ nghèo lại phải đối mặt với nhiều khó khăn chồng chất, trong đó có nguy cơ mất an toàn về điện khi mà phần lớn các thiết bị và đường dây trong gia đình đều đã cũ và xuống cấp. Chia sẻ với những khó khăn đó, chương trình sửa chữa điện miễn phí cho hộ nghèo của ngành điện Đà Nẵng là một trong những hoạt động thiết thực và nhiều ý nghĩa. Ở tuổi ngoài 80, bà Hởi sống trong hoàn cảnh neo đơn từ nhiều năm nay. Tuổi cao, sức yếu, lại thêm cái nghèo đeo bám, nên dù thấp thỏm với nỗi lo mất an toàn về điện mỗi khi vào mùa mưa bão với hệ thống điện đã xuống cấp, nhưng bà cũng chẳng thể làm được gì. Mùa gió quá, mưa quá, thật tét, không dám mở, sợ. Điện đây thì hầu gì lao lắm rồi, chứ một cũng hư hết rồi. Chứ nhờ đồng sửa điện đây thì sửa giùm, ủng hộ giùm tôi gõ ăn. Nhằm đảm bảo an toàn về điện cho các hộ gia đình nghèo trước mùa mưa bão, Điện lực Sơn Trà đã triển khai chương trình sửa chữa điện miễn phí. Ngoài sửa chữa các hư hỏng, các hộ gia đình này còn được thay hệ thống dây điện cũ, hỗ trợ về thiết bị điện chiếu sáng trong nhà. Các cái hộ nghèo thì thường là cái tường và là các cái hệ thống mà mái che của nhà thì nó suy sụp rất là nhiều. Thì các cái hệ thống dây hầu như là đi cái dây mà không chỉ có một lớp vỏ bọc thì nó rất là nguy hiểm, dễ chậm chập. Nên phải thay lại hết toàn bộ là bằng cái loại dây mà có nhiều lớp vỏ bọc và cũng như là được lồng trong các cái ống bảo vệ để cách điện. Cũng nhờ các ban ngành, các cấp, chính quyền địa phương, xã Điện lực về hỗ trợ cho cái gia đình mà đặc biệt khó khăn để mà bắt lại nguồn điện để mùa mưa bão lụt tới cho nó an toàn trong cái điện. Theo Điện lực Đà Nẵng, trước mùa mưa bão năm nay, các điện lực địa phương sẽ thực hiện khảo sát và hỗ trợ thay mới các bóng đèn, bảng điện, Aptomat nhằm tăng độ an toàn cho hệ thống điện gia đình cho 120 hộ có hoàn cảnh khó khăn, gia đình chính sách. Nhưng ý nghĩa hơn, đó là hàng chục ngày công tình nguyện của các cán bộ nhân viên ngành điện. Chúng tôi tập trung vào những cái hộ nghèo, hộ chính sách là triển khai trước và những cái hộ mà vùng sâu, vùng xa, đặc biệt là vùng sâu, vùng xa. Chúng tôi là cử cán bộ nhân viên đi khảo sát để thay bóng đèn từng nhà cho bà con để ổn định điện và đảm bảo an toàn trong mùa mưa bão. Sự hỗ trợ kịp thời này không chỉ mang đến sự an toàn cho các hộ nghèo mà còn là hoạt động thiết thực vì an sinh xã hội của ngành điện Đà Nẵng khi mà miền Trung đang bước vào mùa mưa bão.